Duyên mới tới Duyên. Dạ. Duyên, sợ mới tới hả con? Dạ. Để ngồi nghỉ chút đi rồi mình bắt gà bằng thịt ăn ha. Dạ. Cháu kìa, ngồi đi, ngồi đi. Đi mệt không? Dạ cũng mệt chị. Chặt cái dừa cho Duyên ra anh. Dừa ở đây bự ha. Mới bẻ không đó con. Dạ. Lọc tỏi hả chị? Lọc tỏi này người ta đặt gà này mình làm cho người ta. Dạ. Tỏi này mình lấy ở đâu chị? Tỏi này mình mua ở dưới chân núi đem lên cho. To ha. Duyên cũng dừa Duyên. Uống Dạ. dừa đi con. Trái dừa bự quá ha. Dừa mới hái luôn á. Dạ. Uống thử cái ngọt không? Ngọt quá trời luôn á. Dừa này bự hơn dưới quê em nữa. Uống đi rồi anh chút xíu bắt gà cho Duyên nấu cháo rồi cho nó ăn nha anh. Thôi tí cho em phụ với nha. Rồi. Dạ. Con nào anh? Anh chụp nha. Vô. Rồi anh Rồi hai con. bắt con đó đúng không? Dạ thôi được rồi. Chú em ơi, bào chú em ơi. Rồi để đi. Bữa em bào đi.
Rồi, đói quá rồi, có cơm ăn rồi. Dắt giả nãy giờ mới chín. Bữa nay thử tay nghề của Duyên nha. Dạ. Dạ. Em chịu rồi. Rồi. Đây anh chị ăn nha. Rồi. Duyên ăn cũng ăn đi Duyên. Dạ. Rồi, cảm ơn Duyên. Thử tay nghề của em ơi, ăn cái đùi này. Cũng ngon. Cũng ngon. Cưng muốn ăn đi. Dạ. Ăn cái no đi. 8 điểm. 9 điểm. Ồ, 9 điểm mừng quá. Chuyến sau ra thêm lần nữa 10 điểm. Dạ. Dạ trên trung bình là được rồi. Rồi, Duyên ăn nha, đi núi về chắc cũng mệt rồi, ăn cũng ngon hả Duyên? Dạ. Đói bụng ăn ngon nha. Dạ. Vận động nhiều nữa. Ủa anh, mà em thắc mắc tại sao ở đây người ta lại gọi là ma thiên lãnh là sao? Cái ma thiên lãnh đó mình cũng nghe ông già bà già mình xưa kể lại thôi. Cái ma thiên lãnh đó là kêu bằng là cũng như là cái ma chặn vậy đó. Hồi xưa đó là có đó ông như Gia Long ông ra vậy đó, gọi ông trốn trong đó. Rồi con gái cá, con cá gái gì đó mình cũng không biết. Là nghe nói vậy thôi, là xuống dưới biển á, bắt cá lên cho ông ăn á, là ông sống hàng ngày trên đó đó. Rồi nó đặt tên là ma thiên lãnh, chứ thật sự là không phải nhầm người ta tưởng đâu là ma. Nó là cũng như là ma chặn thôi, cũng như Gia Long thôi. Dạ. Mình cũng nghe mấy ông bà già xưa kể là vậy thôi, nhưng mình cũng không biết. Kêu Duyên ăn. Cái lá cóc này ngon á anh. Đúng rồi, nhưng mà mình ăn một cái đọt cóc không nó không có ngon. Phải 2-3 thứ rau đó, nhiều thứ mình kẹp với nhau chung mình ăn lại nó mới ra cái mùi vị là nó ngon. Dạ. Còn mình ăn có một thứ là nó ra có một mùi vị à. Hay quá ha. No, nó tên là no. Thịt trộn này ngon quá. Cây chuối mình đây luôn á. Dạ. Đây trốn á, đốn á.